Xin chào mọi người, mình là Linh. Đây là video thứ 2 trong series Learning Kalimba từ A đến Z của mình. Trong video thứ nhất mình đã giới thiệu về các nốt nhạc trên Kalimba, bài tập và mẹo để nhớ những nốt nhạc này và cách áp dụng. Thì đây là video thứ 2, mình sẽ nói về hợp âm, cách áp dụng hợp âm, những cách để làm cho câu nhạc của mình nghe hay hơn, đó chính là thêm những câu scale. Câu hỏi đặt ra đầu video này chính là mọi người có đang tự làm khó mình bằng cách quan trọng hóa hai từ ngữ nhạc lý lên, từ đó khiến mình không thể nào học tốt hơn? Hãy cùng mình tìm câu trả lời trong video này nhé. Phần đầu tiên trong video này mình sẽ nói về hợp âm. Khi mà nhắc đến hai từ hợp âm thì mọi người luôn nghĩ đến một từ ngữ rất là cao siêu, đó chính là nhạc lý. Sau đó tự mặc định nhạc lý là một thứ quá rắc rối để mình có thể hiểu và mình không muốn hiểu, thì mình sẽ trả lời là chính xác, nhạc lý là một thứ rất là khó, rất là rắc rối và khó hiểu. Nhưng nó chỉ đối với những người muốn học chuyên sâu thôi. Ví dụ như mình học piano, mình muốn tìm hiểu về nhạc jazz, thì khi mà nói đến nhạc lý thì mình cũng chưa biết khi nào học mới xong nữa, bởi vì nó rất là rắc rối, rất là nhiều vấn đề và rất là khó. Nhưng mà vấn đề ở đây là không ai bắt mọi người phải học đến nhạc lý, nhạc jazz để chơi được kalimba, đúng không? Vậy thì đối với kalimba, nhạc lý chỉ là một phần rất nhỏ trong hàng ngàn thứ liên quan đến nhạc lý thôi. Bởi vậy cho nên không có gì là mình không thể học được cả. Và điều quan trọng là mọi người đừng quan trọng hóa từ ngữ nhạc lý lên, sau đó là mặc định mình không thể làm được, mình không thể học được. Thì khi đó bộ não của mình nó sẽ không chịu tiếp nhận khi mà mình muốn học một điều mới. Mọi người thử dừng video này lại trong vài giây, nghĩ xem mình nói có đúng không nhé. Ok, trong video thứ nhất thì mình đã nói về đàn kalimba, các nốt được sắp xếp xen kẽ. Thì nó tạo cảm giác cho mình là khó chơi, khó nhớ các nốt nhạc này. Nhưng đây là điều thuận tiện để tạo thành các hợp âm. Vậy thì hợp âm là gì? Hợp âm là tổng hợp của các âm thanh vang lên cùng một lúc. Trong đó phải có ít nhất 3 âm. Có thể là 4 âm, 5 âm, 6 âm và nhiều hơn nữa. Nhưng về cơ bản là phải có 3 âm. Mình nói lại lần nữa nha. Hợp âm là tổng hợp của các âm thanh vang lên cùng một lúc. Trong đó phải có ít nhất 3 âm. Ví dụ, đây là một hợp âm, đây cũng là một hợp âm. Thì 3 âm thanh này không phải là 3 âm thanh bất kỳ, mà nó có cái quy định của nó. Trước tiên để giải thích kỹ về hợp âm thì mình sẽ nói về ký hiệu của hợp âm. Hợp âm được ký hiệu bằng những chữ cái Latin từ A đến G, giống như ký hiệu trong nốt. Ở video thứ nhất mình đã nói, ở trên đây cũng có A, B, C, D, E. Đó là ký hiệu của nốt nhạc và đồng thời cũng là ký hiệu của hợp âm. Nhưng hợp âm nó khác một chỗ là nó có nhiều loại hơn. Trong đó kalimba mình có 2 loại điển hình nhất là hợp âm trưởng và hợp âm thứ. Nâng cao hơn thì có thể là hợp âm trưởng 7, hợp âm thứ 7. Đầu tiên là về hợp âm trưởng. Hợp âm trưởng thì chỉ có một chữ cái in hoa thôi. Ví dụ đô trưởng chỉ có một chữ C thôi, son trưởng chỉ có một chữ G thôi, hoặc là pha trưởng chỉ có một chữ F thôi. Thứ hai là hợp âm thứ. Hợp âm thứ thì đầu tiên viết bằng chữ cái in hoa, sau đó thêm một chữ M nhỏ phía sau. Chữ M nhỏ này có nghĩa là minor, có nghĩa là thứ. Thì ví dụ khi mà mình thấy chữ D và chữ M viết liền nhau thì mình biết là D là Rê, M vô lọc là Rê thứ, M là Mi thứ, M là La thứ. Vậy thì các nốt trong hợp âm gồm những gì? Như lúc nãy mình nói, hợp âm gồm có 3 nốt. Thì hợp âm đô trưởng sẽ gồm 3 nốt đồ, mi, son. Rê thứ sẽ gồm 3 nốt rê, fa, la. Mi thứ gồm mi, son, si. Tương tự như vậy, câu hỏi là tại sao phải là 3 nốt đó mà không phải là 3 nốt khác? Và tại sao nó liên quan đến cái gì mà gọi là trưởng là thứ? Thì phần này nó liên quan đến kiến thức chuyên sâu hơn một xíu. Phải giải thích về cấu tạo của quãng ba trưởng, cấu tạo của quãng ba thứ gồm bao nhiêu cung, sắp xếp trước, sắp xếp sau. Thì mình sẽ không giải thích tại đây bởi vì nó nghe hơi dài, hơi lan man nên mọi người sẽ chán. Thì mọi người ai mà muốn hiểu hơn về phần này, muốn hiểu rõ thì có thể comment bên dưới cho mình, hoặc là gửi email cho mình, hoặc là liên lạc với mình qua các cái đường link mà mình để ở bên dưới video nha. Trước đây mình đã làm một video giải thích về hợp âm trên kalimba rồi, áp dụng và đệm hát, nhưng mình chưa giải thích theo cách như thế này để cho mọi người hiểu. Cho nên ai muốn xem thêm một chút về hợp âm trên kalimba
vào điểm hát thì có thể xem lại video của mình bên dưới nha. Bây giờ mình xin nhắc lại một cách ngắn gọn như sau. Trên cây kalimba của mình 17 phím, không có thang có dáng gì hết, thì tất cả chỉ có 7 hợp âm là đô trưởng, rê thứ, mi thứ, fa trưởng, son trưởng, la thứ và si dim. Nhưng hợp âm si dim rất ít dùng, nên trong trường hợp này có thể bỏ qua. Vậy thì chỉ còn có 6 hợp âm thôi, cụ thể như sau. Đô trưởng gồm 3 nốt, đô, mi, son. Rê thứ gồm 3 nốt, rê, fa, la. Mi thứ gồm 3 nốt, mi, son, si. Fa trưởng, fa, la, đô. Son trưởng, son, si, rê. La thứ là đô, mi. Và cuối cùng là si dim. Hợp âm này ít dùng nha. Phần tiếp theo sẽ là hợp âm nâng cao. Những hợp âm nâng cao này xuất phát từ những hợp âm cơ bản mình vừa giải thích phía trước. Đặc biệt là những hợp âm này thường được dùng nhiều trong nhạc trẻ Việt Nam gần đây, cho nên là mình muốn giải thích luôn. Thì đây là phần giải thích nâng cao nên là lần đầu nghe mọi người có thể sẽ không hiểu. Nhưng mà mọi người yên tâm, nghe chừng chục lần là hiểu thôi nhá. Mình đùa đấy, chỉ cần nghe 2-3 lần thôi. Thì lần đầu tiên nghe sẽ hơi lắc nẻo tí nha. Trong phần hợp âm nâng cao này sẽ có 3 hợp âm như sau. Hợp âm thứ 7, hợp âm major 7 và hợp âm 7 dominant. Thứ nhất là hợp âm major 7, ký hiệu như sau. Chữ M nhỏ, A, G và số 7, hoặc là chữ M lớn và số 7, thì hợp âm này mình sẽ đọc là major. Major có nghĩa là trưởng, thêm số 7 đằng sau có nghĩa là trường hợp này, hợp âm này dùng quãng 7 trưởng. Mọi người sẽ thường thấy những hợp âm này trong bài hát nhạc trẻ như sau. Vậy thì mục đích của hợp âm này là gì? Để làm cho bài hát của mình thêm màu sắc, nghe dày hơn và nghe hay hơn. Túm lại, trên cây đàn của mình, giọng đô trưởng hoặc giọng la thứ chỉ có 2 hợp âm 7 trưởng này thôi, đó chính là đô major 7 sẽ gồm 4 nốt đô, mi, son. Đây gọi là hợp âm đô major 7. Thứ hai là hợp âm fa major 7. Một bài điển hình nhất nha, đó chính là ngay câu đầu tiên của bài Sau này hãy gặp lại nhau khi hoa nở luôn. Mình thấy ở ngay câu đầu tiên có hợp âm fa major 7, đúng không? Thì cái câu nhạc của nó sẽ như thế này. Cái câu đầu tiên này, cái nốt mi này nó liên quan đến hợp âm fa major 7. Thì khi tác giả ở chỗ này họ muốn giai điệu của họ là nốt mi, nhưng họ không muốn dùng hợp âm khác như là hợp âm đô hay là hợp âm mi, nhưng họ thích dùng hợp âm fa. Được không? Đây là cách mà mọi người hay thấy ở trong bài nhạc trẻ. Thứ hai đó là hợp âm thứ 7. Trên kalimba mình chỉ có 3 hợp âm thứ 7 thôi, đó chính là DM thêm số 7, EM thêm số 7 và AM thêm số 7. Thì mình đọc là DM là rê thứ, thêm số 7 đọc là rê thứ 7, EM mi thứ 7 và AM là la thứ 7. Mục đích của các hợp âm này cũng là làm cho âm thanh của mình nghe dài hơn, hợp âm nghe dài hơn, thêm màu sắc hơn. Nhờ đó mà bài nhạc nghe sẽ đặc biệt hơn. Hợp âm rê thứ 7 sẽ gồm 4 nốt. Thực ra nó chỉ từ hợp âm rê thứ này, nãy mình biết rồi đúng không? Rê, fa, la là hợp âm rê thứ, thêm nốt số 7 là đô. Thứ hai là hợp âm mi thứ 7, thêm nốt rê vô. Và hợp âm cuối cùng là la thứ 7, thêm nốt son vô. Ok, có một câu rất là hay ở trong bài Sau này hãy gặp lại nhau khi hoa nở. Đó là câu thứ hai. Mình đánh lại đoạn lúc nãy một xíu nha. Chính là câu này. Ở câu này tác giả muốn dùng nốt rê cho giai điệu, nhưng tác giả không muốn dùng hợp âm rê, cũng không muốn dùng hợp âm son,
cũng không muốn dùng hợp âm pha hay hợp âm nào khác hết. Khi này người ta dùng hợp âm mi thứ 7 thì câu nhạc của mình nghe nó sẽ đặc biệt hơn. Hợp âm cuối cùng trong phần hợp âm nâng cao này chính là hợp âm 7 dominant. Thì mình hiểu một cách đơn giản nha. Dominant là một hợp âm dẫn về hợp âm chủ. Trong trường hợp này, hợp âm chủ của mình là hợp âm đô trưởng. Mình cần có một đứa dẫn nó về nhà. Đó chính là son 7. Mọi người nghe hợp âm này nhá. Khi mà mình đánh, không bao giờ bài hát của mình có thể dừng ở chỗ này được. Nghe cảm giác như là nó đang thiếu một cái gì đó. Nó cần dẫn về một đứa chủ nhà, đó chính là đây. Vậy thì trường hợp này mình sẽ luôn luôn thấy trong mỗi bài hát viết ở hợp âm đô trưởng. Thì trước khi về hợp âm đô trưởng, nó sẽ có hợp âm son 7. Khi mà mình chơi lên những nhạc cụ khác khó hơn thì mình sẽ có những cách khác để về hợp âm đô trưởng. Nhưng mà về cơ bản, đó sẽ là hợp âm son 7 để đưa về đô trưởng. Túm lại mình muốn giải thích phần hợp âm nâng cao này là bởi vì mình thấy nhiều bạn là khi mà thấy những bài hát có những hợp âm ghi những chữ cái mà thêm thắt vô là mình không hiểu gì hết, sau đó là mình bỏ qua luôn. Thì sau khi nghe bài này mình hy vọng là mọi người nhìn những bài hát có hợp âm như thế không cần phải hoa mắt để bỏ qua nữa, bởi vì mình biết nó là gì rồi. Tính ra trong 16 năm mình đi học, kể cả học đại học ấy, thì mình học biết bao nhiêu kiến thức vẫn có thể nhớ. Vậy thì tại sao mọi người lại có thể nghĩ là 6 hợp âm cơ bản và từ 6 hợp âm cơ bản thêm 6 hợp âm nâng cao lại quá khó để có thể học được? Vậy thì có phải là do mình suy nghĩ của mình tự giới hạn bản thân mình lại để mình không học được điều mới đúng không? Bây giờ túm lại, mẹo để nhớ và học thuộc các hợp âm đó chính là thực hành, cộng đọc và ghi nhớ hình ảnh trên cây đàn. Mình làm ví dụ ở phần này nhá. Thứ nhất là tay chơi, miệng mình đọc theo xướng âm theo nốt nhạc. Và thứ hai là mình nhìn nốt trên cây đàn. Mình nhìn kết hợp với hình ảnh sẽ mau nhớ hơn. Bắt đầu nào. Đô trưởng gồm đô mi son rê thứ rê fa la mi thứ mi son si, fa trưởng fa la đô, son trưởng la thứ là đô mi, rồi lên tiếp luôn đô trưởng đô mi son, rê thứ rê fa lá, mi thứ mi son si, fa trưởng fa la đô, son trưởng son si rê. Đây là cách học hợp âm. Tiếp theo đến hợp âm nâng cao. Do major 7, do mi son si, rê thứ 7, mi thứ 7, fa major 7, son 7, la thứ 7. Đó chính là 6 hợp âm nâng cao. Đơn giản đúng không? Mọi người có thể học thuộc. Vậy thì giống như trong video thứ nhất, mình muốn mọi người dừng video này lại để bắt đầu luyện tập, hoặc có thể nốt lại trong tờ giấy nốt của mình. Sau khi video này kết thúc, mọi người hãy dành một chút thời gian để luyện tập nha. Mình dám chắc là trong vòng 1 tiếng đồng hồ thôi là mọi người có thể nhuần nhuyễn được các hợp âm này rồi. Và nhớ rằng tập đàn kết hợp với đọc nốt và ghi nhớ bằng hình ảnh. A little longer than a few minutes later. Cảm ơn mọi người đã tập bài tập về hợp âm vừa rồi. Mình xin làm một bài test nhỏ nhé. Mọi người xem hình hợp âm này và cho mình biết trước khi xem video mọi người có cảm thấy cực kỳ khó hiểu vì những chữ cái gọi là hợp âm đúng không? Vậy thì sau khi nghe bài trên và thực hành bài tập về hợp âm trên thì mọi người còn thấy khó hiểu nữa không? Hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Tiếp theo sẽ là bài luyện tập về hợp âm trên kalimba. Bài tập này mình sẽ chơi tất cả các nốt trong mỗi hợp âm trên toàn bộ 17 phím trên kalimba. Có nghĩa là hợp âm đô trưởng gồm 3 nốt đồ mi son. Mình sẽ chơi tất cả các nốt đồ mi son trên cây đàn kalimba luôn. Đây còn gọi là bài tập về hợp âm rải. Mình làm thử nha. Hợp âm đô trưởng gồm đồ mi son. Mình sẽ tìm tất cả các nốt đồ mi son. Tiếp theo là hợp âm rê thứ gồm rê fa la, mi thứ mi son si,
Fa trưởng, fa la đô. Son trưởng, son si rê. La thứ, la đô mi. Bài tập hợp âm này có tác dụng gì? Nó sẽ giúp mọi người chơi những câu nhạc nghe có vẻ ảo diệu hơn. Điển hình là những câu mà mình hay chơi trong cuối video như thế này. Hoặc là câu cuối mình có thể chơi ngược lại. Thì những câu nghe ảo diệu như thế này thực ra nó xuất phát từ bài tập hợp âm của mình, hợp âm rải của mình. Bài tập thứ hai là chơi scale trên từng nốt chủ âm. Vậy thì scale là gì? Scale là thang âm hay gọi là âm giai, là các nốt sẽ chơi theo một thứ tự nhất định liền nhau, và nó sẽ có những cái tên cụ thể dựa vào số cung mà các nốt đứng cạnh nhau. Ví dụ scale đô trưởng bắt đầu từ nốt đồ, kết thúc của mỗi nốt đồ nó như thế này. Nó trong vòng 8 nốt thôi. Tiếp theo sẽ là scale rê thứ. Thì nếu như gọi đúng tên của nó thì sẽ gọi là scale rê thứ Dorian. Nhưng mà mình không cần rắc rối như thế, mình chỉ cần tập là scale rê thứ như thế này. Scale mi thứ. Tiếp theo son trưởng, la thứ. Bài tập này để làm gì? Mình thấy có một cách áp dụng rất là hay, đó chính là nối những câu trong bài hát bằng cách dùng 8 nốt nhạc trong scale. Ví dụ như trong bài Minuet, mọi người nghe lại thử câu nối này nha. Vậy thì nó có phải là câu nối của nó từ phà lên đến son thì nó có phải là 8 nốt không? Son này là nốt trong giai điệu rồi, thì thực tế nó là đi từ phà lên đến pha trên này, thì nó gọi là scale pha mình vừa tập. Đó là một trong những cách điển hình để nối những câu nhạc bằng những cái scale như thế này. Thì mình nghe người ta đánh cứ cảm thấy nó hay, nó mượt, rồi người ta thêm thắt nốt này nốt kia mình không hiểu. Thì đây là một trong những cách để thêm nốt vào mà nghe rất là hay. Thêm một bài ví dụ cho cách áp dụng scale và câu nối, bài Silent Night. Mọi người có thấy câu nối đấy không? Mình hoàn toàn có thể đánh như bình thường, như là mình có thể vào liền, nhưng mình muốn thử áp dụng scale, mình bắt đầu từ nốt là lên đến nốt là. Thì lúc đó câu nhạc của mình nghe nó sẽ đặc biệt hơn. Mình nghĩ video thứ hai này khi mà giải thích về hợp âm, cách áp dụng những câu scale vào bài hát của mình để cho nó thêm hay thì đã đủ cho video thứ hai này để cho mọi người luyện tập rồi. Ngay sau video thứ hai này sẽ là video thứ ba, nói về cách thêm âm bass và cách lướt nốt. Mọi người có thể dừng video thứ hai này lại để luyện tập, sau đó xem video thứ ba, hoặc là xem liền video thứ ba, sau đó nốt lại những cách để luyện tập. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video đến đây. Mọi người có câu hỏi gì hãy comment bên dưới giúp mình, để mình có thể giúp đỡ mọi người học tập được tốt hơn. Cùng với đó là có thể góp ý cho mình, đặt những câu hỏi để mình có thể làm video tốt hơn trong những lần sau nhé. Cảm ơn, xin chào mọi người.